Hai vợ chồng nhà Michel hiện đang sống bên trong một khu rừng cách xa thành phố. Vài tháng trở lại đây, họ luôn nghe thấy những âm thanh lạ quanh nhà, giống như có những tiếng bước chân đi trên lá khô. Điều lạ là hiện tượng đó chỉ xảy ra vào ban đêm, khiến hai vợ chồng cảm thấy không còn thoải mái như là lúc mới dọn vào đây. Ban đầu hai vợ chồng họ nghĩ đó có thể là những con thú hoang đang tìm thức ăn quanh nhà. Nhưng nếu là động vật ăn đêm thì họ sẽ thấy chúng lảng vảng quanh nhà chứ. Để có câu trả lời chính xác chuyện gì đã và đang xảy ra quanh nhà bấy lâu nay, Michel và chồng đã quyết định lắp đặt nhiều camera trong và ngoài, quay xuyên đêm. Và thay vì chờ đợi camera thu thập hình ảnh về đêm, họ quyết định theo dõi trực tiếp camera trong thời gian thực. Và đây là những gì họ nhìn thấy. Alarms are going off and the rooster's going nuts. We caught some coyotes in the backyard. What is that? It's probably that coyote. Right there. What the heck? Is that coyote? No. That's not a coyote. That's a fucking person. I'm gonna get the shotgun. Where's the dog? Wow. Well, you better go now. What the man? What the is that? I don't know. Why is she in her freaking pen? Look. What the? Oh my God. Những gì xảy ra trong thời gian thực quả thật ngoài sức tưởng tượng của hai vợ chồng. Một người nào đó có vẻ bề ngoài khác lạ và có những hành động cử chỉ không được bình thường đang lảng vảng quanh nhà họ, không rõ nhằm mục đích gì. Nhưng cho dù người đó có mục đích gì đi chăng nữa thì Michel và chồng cũng không thể tìm ra nguồn gốc của dáng người kia, vì hắn ta có những hành tung vô cùng bí ẩn. Bằng một cách thần kỳ nào đó, họ không bao giờ nhìn thấy tận mắt hay bắt quả tang hắn ta bằng mắt thường. Vì bất cứ khi nào họ bắt đầu tìm kiếm thì y như rằng dáng người đó cũng biến mất mà không để lại bất kỳ một dấu vết nào. Vì muốn có thêm đa góc nhìn từ cộng đồng nên hai vợ chồng họ đã quyết định chia sẻ các cảnh quay này lên trang cá nhân. Và sau một thời gian, các video này thật sự được lan truyền, cũng là lúc người xem đã chia thành hai luồng ý kiến trái chiều. Một bên thì cho rằng người mà Michel và chồng đã nhìn thấy rất có thể chỉ là một sự hiểu nhầm do điều kiện ghi hình ban đêm, nhất là camera hồng ngoại thường dễ tạo ra hiện tượng bóng mờ, sai lệch tỷ lệ hiển thị, khiến đồ vật hoặc dáng người trông khác lạ hơn thực tế. Và cũng không loại trừ khả năng người được nhìn thấy trên camera là một ai đó có tâm trí không được bình thường. Bên còn lại thì nghĩ rằng điểm bất thường không nằm ở việc có ai đó xuất hiện, mà nằm ở cách người đó biến mất quá nhanh mỗi khi hai vợ chồng bắt đầu đi kiểm tra. Đặc biệt là khi hiện tượng lặp lại nhiều đêm liên tục, nó khiến người ta có cảm giác như người đó đang cố tình quan sát hoặc tránh né một cách có chủ đích. Và mình đoán, với dạng video cung cấp bối cảnh rõ ràng thế này, bạn, những người xem của kênh, luôn có những lời giải thích hiện tượng rất thuyết phục. Vậy nên, bạn hãy mạnh dạn chia sẻ suy nghĩ của mình bên dưới nhé. Những hiện tượng khó giải thích sau đây được ghi lại và chia sẻ bởi một người đàn ông có tên là Shane. Anh cho biết người vợ đã tặng cho mình một màn hình CRT loại cổ điển được sản xuất năm 1980. Chuyện sẽ không được phát hiện nếu như một ngày nọ anh không dùng thử chiếc máy này. Lúc bấy giờ anh có đặt nó trong phòng khách và bắt đầu ghi hình. Nếu là một thiết bị bình thường, màn hình sẽ hiển thị những gì mà camera quay được. Nhưng ở đây mọi chuyện không đơn giản như vậy.
Okay, seriously, I need someone to help me out because I have no idea what's happening right now. My wife bought me like a vintage CRT monitor from the 1980s, okay? Of course, what do? I turn into a live camera feed via Camlink, but there's my things. Where's my furniture? Oh, wait, just watch this. This is crazy. How is that possible? There's my furniture. What the actual... Shane nói, mặc dù đồ đạc trong nhà vẫn còn đầy đủ, nhưng anh không hiểu vì một lý do gì. Tất cả chúng không được hiển thị trên chiếc màn hình cổ này. Và để chứng minh đó là cảnh quay trực tiếp trong thời gian thực, anh ta đi vào khung hình, làm một vài động tác để mọi người thấy mọi chuyển động đều xảy ra trong thực tế. Những đoạn video của Shane thật sự thu hút được đông đảo người quan tâm, nên sau khi xem được video đầu tiên này, họ đã yêu cầu Shane cung cấp thêm bối cảnh khác trong nhà. Không trả lời trực tiếp, nhưng cũng không lâu sau đó trên trang cá nhân của anh ấy đã cập nhật thêm đoạn video này. Okay, I keep getting called out, so I'm gonna do this in one take. If you are new, my wife got me this amazing 80s CRT monitor, which I turned into a cam link and like basically a live camera feed. But where are all my things? Like, none of that stuff is there. So you guys wanted me to go sit on the couch, so let's give you that. And just context, brown shirt, blue jeans. You called me out about that as well, so. Alright, here we go. Get that situated. And here we go. Alright, I'm gonna go check the footage now, so there you go. Một lần nữa, điều kỳ lạ không thể giải thích được hiển thị trên chiếc màn hình cổ đó. Từ chiếc ghế sofa, cái bàn và cây thông bên cạnh, cùng các món đồ lặt vặt khác xung quanh phòng, tất cả không được hiển thị trên khung hình CRT. Nhưng lần này có điều khác lạ khi Shane bước tới sofa và ngồi lên nó. Khung hình lúc này bắt đầu nhấp nháy và hình ảnh hiển thị của Shane cũng bị thay thế bởi một nhân vật không xác định. Shane nói rằng mình thật sự lo ngại trước khoảnh khắc này, vì trước đó anh đã vô tình nhìn thấy được một hình ảnh thông qua chiếc màn hình cổ. Đó là dòng chữ này. Like, you found me? Are you kidding me? Are you kidding me? I mean, I am literally starting to freak out, dude. I am starting to freak out. What that? Bạn đã tìm thấy thôi. Một dòng chữ có vẻ như được ai đó viết lên tường có mục đích. Nhìn thấy dòng chữ lạ, Shane có phần lo lắng. Nhưng sau đó chuyện lạ mới thật sự xảy ra khi anh ta đi ngang qua khung hình. Đầu tiên là ngọn nến được đặt bên phải đột nhiên tự cháy lên, rồi vụt tắt vô cớ. Ngay lập tức máy quay bị rơi xuống sàn. Sau khi đoạn video này được lan truyền, không ít người xem tỏ ra hoang mang vì chuỗi sự việc diễn ra quá liên tục. Từ việc đồ vật trong phòng không xuất hiện trên chiếc màn hình cổ, cho đến khoảnh khắc hình ảnh của Shane bị thay thế bởi một nhân vật không xác định. Và đặc biệt là dòng chữ bạn đã tìm thấy thôi xuất hiện như một thông điệp có chủ đích, làm cho nhiều người tin rằng đây không còn là một loại kỹ thuật đơn thuần nữa. Bên cạnh đó cũng có người cho rằng tất cả chỉ là trò dàn dựng tinh vi. Họ không tin vào những video của Shane. Rất có thể những điều kỳ lạ kia đã qua chỉnh sửa nhờ vào các công cụ chuyên nghiệp hiện nay mà thôi. Vậy còn bạn thì sao? Bạn có nghĩ tất cả chỉ là kỹ xảo, hay thật sự chiếc màn hình cổ đó đã vô tình ghi nhận một điều gì khác, khiến cho mọi thứ trong căn phòng trở nên khác thường trong khoảnh khắc này?
Jessica, một người mẹ trẻ từng nói trên trang cá nhân rằng mình rất nhạy cảm với những điều kỳ lạ và cũng sẽ rất lo lắng nếu không may mua nhầm một ngôi nhà có các hiện tượng không mong muốn. Lo lắng là một chuyện, thực tế lại là một câu chuyện khác khi cô ấy liên hệ đến ngôi nhà của mình. Mặc dù các hiện tượng xảy ra trong nhà có thể giải thích bằng cặp mắt khoa học, tuy nhiên điều khiến gia đình Jessica không thể giải thích là chúng luôn xảy ra, có thể nói là liên tục, và nổi bật trong số đó là các tình huống sau đây. Vào một ngày nọ, khi hai đứa con của cô đang lấy đồ trong bếp và chúng có trò chuyện với nhau rất hồn nhiên, rồi không lâu sau đó, điều này xảy ra làm cho hai đứa bé sợ hãi la hét và bỏ chạy. Không biết đó là câu nói tình cờ hay chúng đã gặp vấn đề gì trong nhà. Nhưng sau câu nói đó, đột nhiên cánh cửa dẫn vào phòng khách đóng sầm lại, tạo ra âm thanh lớn khiến cho hai đứa bé giật mình la hét. Ban đầu Jessica chỉ nghĩ đơn giản một cơn gió đã khiến cánh cửa đóng mạnh lại như vậy thôi. Nhưng cơn gió đó đến từ đâu thì cô không rõ. Và khi cô liên kết câu nói của con gái, Jessica cảm thấy lo lắng hơn vì chúng xảy ra như theo một trình tự có logic vậy. Một đêm khác, cũng trong phòng ăn, một sự việc khác lại xảy ra. It sounds like Rosie did something. Or like someone's in the house. Không rõ nguyên nhân vì sao cái quạt trên trần nhà đột nhiên bị chập điện, tạo ra những tiếng xèn xẹt, khiến cho đứa con gái nhỏ của cô từ trong phòng riêng chạy ra kiểm tra, vì nó cứ nghĩ có ai đó vào nhà. Nhưng ngay khi không tìm ra nguyên nhân chính, con bé trở về phòng. Jessica nghĩ rằng những chuyện đã và đang xảy ra trong nhà có lẽ chỉ là những sự việc thông thường mà bất cứ ngôi nhà nào cũng có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Tuy nhiên, với một số người nhạy cảm, họ không cho rằng những gì xảy ra là điều tự nhiên, vì sự việc này không xảy ra trước hoặc sau, mà nó xảy ra ngay khi một trong những đứa con của cô nói ra câu này. Riêng một số người nghiêng về tính logic thì lại tin hơn vào sự ngẫu nhiên, trùng hợp. Họ đoán có thể ngôi nhà của Jessica đang xuống cấp, và đây là những dấu hiệu ban đầu. Nhưng để thuyết phục được họ, những sự việc trên vẫn chưa thể nói lên hay đủ để tạo ra nghi ngờ về các vấn đề mang tính bí ẩn. Vậy bạn có nghĩ giống họ không? Hay bạn đang có một suy nghĩ khác, mới hơn, thuyết phục hơn? Nếu vậy, hãy để nó dưới phần bình luận nhé. It sounds like Rosie did something. Or like someone's in the house. Laurita, một người mẹ trẻ, đã nói trên trang cá nhân rằng những sự việc kỳ lạ không thể giải thích đang diễn ra bên trong ngôi nhà cô. Điều đáng lo ngại là dường như nó đang bắt chước con trai nhỏ của cô. Laurita nói rằng một ai đó đang cố giả giọng con trai mình và năn nỉ cô cho vào nhà. Ban đầu cô nghĩ ai đó đang đùa giỡn thôi, nhưng càng về sau, không riêng gì Laurita, đứa con trai nhỏ cũng bắt đầu sợ hãi vì biết rõ những âm thanh đó đang phát ra trước nhà. Nhưng bất cứ khi nào đi kiểm tra, họ hoàn toàn không nhìn thấy có ai đứng trước nhà cả. Vào một đêm nọ, khi đang ngồi chơi với các con trong phòng, hiện tượng đó lại tiếp diễn, nhưng lần này không phải trước nhà. Who is it? Me. Who's me? Your son. Aren't you?
you? What do you want? There's food in the microwave. Go to bed. Go to bed. Một lần nữa khi cô ấy hỏi ai đó, thì bên ngoài cửa giọng nói con trai cô trả lời là con đây. Và nó còn nói rằng mình đang đói. Mặc dù thằng bé đang ở cạnh cô, nhưng giọng nói của nó lại ở bên kia cánh cửa. Who is it? Who's me? Laurita nói rằng giọng nói thì giống, nhưng cách nói hoàn toàn trái ngược giọng điệu của con trai cô. Và cô tin một ai đó đang bắt chước giọng nói của thằng bé. Một ngày khác, một sự việc đáng lo ngại hơn xảy ra. Laurita nói rằng mình có nhìn thấy một người đàn ông lạ trong nhà. Đó là lý do cô và các con chạy ra khỏi nhà. Nhưng chợt nhớ còn đứa con gái ngủ trong phòng. Họ đã trở ngược vào trong và nhìn thấy điều này. Dude, look. There's a shadow right there. What the heck? Amber. Dude. No. What was that? The door just closed over there. Amber. Baby, come here. Are you in here? Dude. I pulled the door back. Oh my god. What is that? Someone's at the front door. What do I do? Go to the front door, yes. Dude, nobody's there. No one's at the front door. Who rang the doorbell then? It's knocking, but there's nobody there. Dude. There's no one there. Should I open it? No. Oh, The noise is coming back. It's getting louder and louder. oh my. Now it's the doorbell again? What is going on here? Một cái bóng của thứ gì đó đang di chuyển bên kia hành lang. Nhưng khi họ đi kiểm tra cũng không thấy gì. Lúc này cánh cửa phía sau họ đột ngột đóng sầm lại. Và khi Laurita mở được cánh cửa thì bất ngờ cánh cửa bị kéo đóng lại một lần nữa. Như thể có ai đó bên trong đã cố tình làm điều đó. Chưa hiểu chuyện gì đang diễn ra, họ tiếp tục nghe thấy tiếng chuông cửa trước nhà. Laurita nói rằng các sự việc kỳ lạ xảy ra liên tục như đang trêu chọc cô và các con, khiến họ vô cùng bối rối, nên cảnh quay sau đó đã bị cắt ngang. Đến hiện tại thì trên trang cá nhân của cô ấy vẫn chưa cập nhật gì thêm. Với một số người thì chỉ xem các video của Laurita là một trò để giải trí, bởi những sự việc được cho là kỳ lạ kia quá mập mờ, không đủ thuyết phục. Họ thắc mắc vì sao Laurita không kiểm tra xem chuyện gì đang xảy ra, ví dụ như trường hợp này. Who is it? Who's me? Như thể cô ấy đang che giấu điều gì đó vậy. Với họ, những người hoài nghi thì cho rằng các video của Laurita chỉ là trò bịp mà thôi. Nhưng bạn có nghĩ như vậy không? Liệu tất cả chỉ là một trò gian dựng, hay thật sự một điều gì đó bên trong ngôi nhà này đang nhái theo giọng nói của con trai Laurita nhằm mục đích gì khác mà đến nay vẫn chưa thể giải thích?
Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.